Hồi đó mỗi khi nhà tôi thu hoạch lúa, tôi liền rủ các bạn nhỏ chơi cùng ra đống gôm để chơi. Có hôm về đứa nào đứa nấy mình mẩy lắm lem hết, vậy mà vui con nít tụi tôi thời đó là vậy. Xong cả nhóm rủ nhau đi bắt cá lóc mướng gôm để ăn, tuổi thơ của tôi đó, còn các bạn thì sao?